Xin chào, hôm nay mình giới thiệu về bộ đai từ DM Gear dành cho plate frame. Đây là phiên bản 2 có Mauler được laser cắt, còn có phiên bản 1 Mauler may bằng đai 2.5cm. Sản phẩm này có thể lắp lên plate frame của cả TMC và Emerson. Miếng Mauler cho phần bụng, job may không quá cầu kỳ, rất đơn giản mà đẹp. Đây là đai vai. Khóa này làm từ nhựa, thiết kế giống như khóa trên nhịp Cobra. Các bạn thay khóa cài kim loại của Cobra nếu muốn bền đẹp hơn. Đây là đai hông, chiều dài đai của bộ này ngắn hơn với đai gốc, phù hợp cho các bạn nữ hoặc bạn nam không to con. Xem mình cài lên tắt. Phần này đầu tiên dán 4 velcro nhỏ bên hông, sau đó dán tiếp 4 velcro to còn lại.